Không, thật chưa ăn không biết.
chị tự nhiên nấu cơm cho anh đã. Mát thật đấy. Trái to cuốn đi thôi. Thank you.
Thank you.
Mình ăn no lắm rồi, cũng không ăn nữa. Mình đọc đi hả? Mickey, ăn cơm đi. Tôi cho Mickey ăn nữa nhá. Hai đứa chia nhau ăn. Hai đứa ăn đi, ăn hết rồi á. Hai đứa ăn Mickey, hai đứa ở đây chịu đi về hả? Anh nhá, cũng đi về đây.